non ra thân quá thôi. Non chắc anh đã thích tôi. Càng ngày ngân nghe một bài ca love song. Yeah, em muốn tên đẹp như là love song. Nhưng mà anh đã ngỏ lời, quan tâm nhưng lại chẳng nghe nói yêu em. Phải rồi em biết những chuyện đau lòng, anh chẳng hề quan tâm một mình em. Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another guy. People get so caught up thinking they know everything. Little do they know you wasn't just a summer fling. I really got them thinking this was all just fun and games. So caught up in the Cũng đã đến lúc nghẹn ngào nói lời chào đến mối tình đầu, một cuốn sách ngọt ngào mà đôi ta từng viết. Em như bông hoa mặt trời có nụ cười đốt cháy lòng người, có lẽ em là thanh xuân của tôi. Từ ngày mai tôi phải đi, hẹn gặp em trong một khi khác, kỷ niệm đôi ta anh ghi nhớ trong tim. Này người ơi em đừng quên, lần đầu tiên ta bước đến, mình đã chìm vào vùng trời yêu thương. Nếu hôm nay vô tình thấy được nhau, hãy để cho tôi nói với em lời chào. Đã chẳng muốn một mình cô đơn, chỉ muốn khoảng cách mình được gần nhau hơn, để những giấc mơ ta chạm nhau.